Nam Định đối đầu Viettel SC trên sân nhà trong vòng này tại Nam League 1. Họ đứng đầu trên BXH với 16 điểm, nhưng Viettel SC chỉ đứng thứ 10 trên BXH với 10 điểm. Hai đội có phong độ khác nhau trong mùa này. Tính riêng thành tích sân nhà, Nam Định cũng đứng đầu trên BXH Nam League 1, nhưng tính riêng thành tích sân khách, Viettel SC cũng đứng thứ 8. Có thể thấy, hai đội có thực lực khác nhau. Phong độ ổn định của Nam Định mùa này có thể được thể hiện từ hàng công mạnh mẽ và hàng thủ chắc chắn. Vì vậy, hãy tin rằng Nam Định có thể giành chiến thắng trên sân nhà trong trận này.